Bộ phim, truyền, thuyết, thánh, gióng Trần Kim Thanh chuyển kịch bản và dàn dựng từ truyền thuyết cùng tên trong kho tàng truyện dân gian Việt Nam. Cảnh 1, vết chân to kỳ lạ. Ngày xưa, vào thời Hùng Vương thứ 6, ở làng Gióng có một cặp vợ chồng già hiền lành, sống chăm chỉ nhưng hiếm muộn. Họ luôn ao ước có một đứa con. Một ngày, bà nhìn thấy một vết chân to khác thường ngoài đồng. Tò mò, bà đưa chân vào ướm thử. Lạ thật, vết chân to thế này, thử ướm chân mình vào xem sao. Hy vọng trời thương mà ban cho chúng ta một đứa con. Cảnh 2, đứa bé lên 3 bỗng dưng biết nói, biết cười khi nghe tin giặc. Năm lên 3, dù chưa biết nói, biết đi, Gióng bất ngờ cất tiếng khi nghe tin giặc ân đến. Mẹ, mời sứ giả vào đây cho con. Trời ơi, con, biết nói rồi. Ông về tâu vua sắm cho ta một con ngựa sắt, một cái roi sắt và một tấm áo giáp sắt, ta sẽ phá tan lũ giặc này. Trẻ con 3 tuổi miệng còn hơi sữa, biết gì mà đánh giặc. Nếu ông không chịu tâu với vua, ông sẽ bỏ lỡ thời cơ ta đánh giặc. Ta sẽ báo ngay với đức vua. Ta về báo ngay, cấp báo. Cảnh 3, Gióng lớn nhanh như thổi. Từ hôm đó, Gióng lớn nhanh như thổi, ăn bao nhiêu cũng không no, áo vừa mặc đã rách. Bố mẹ phải nhờ dân làng góp gạo, góp rau và thịt cá nuôi Gióng. Không đủ cơm cho con rồi, phải nhờ bà con thôi. Con ta sẽ cứu nước, ai cũng sẵn lòng giúp. Chúng tôi sẵn sàng góp gạo nuôi Gióng ăn no lớn mạnh để đánh giặc cứu nước. Chúng tôi sẵn sàng. Chúng ta phải đoàn kết một lòng để đánh đuổi giặc ra khỏi bờ cõi. Giang sơn này là của chúng ta, bất kỳ kẻ nào cũng không được xâm phạm. Chúng ta phải dạy cho những kẻ xâm lược bài học nhớ đời. Cảnh 4, tráng sĩ cưỡi ngựa sắt ra trận. Sau khi mặc xong áo giáp sắt, Gióng vươn vai hóa thành tráng sĩ oai phong, cưỡi ngựa phun lửa ra trận. Ta đi diệt giặc, bảo vệ non sông gấm vóc của chúng ta. Có ta đây, không kẻ nào được phép xâm phạm, dù chỉ là một tấc đất. Sứ giả ta đây chúc thánh Gióng chiến thắng trở về. Chúc con trai của mẹ đi ra chiến trường ác liệt chân cứng, đá mềm, tránh được mọi mũi tên, hòn đạn. Chúc chàng trai của ta trăm trận trăm thắng, nhanh chóng đuổi hết lũ xâm lược ra khỏi bờ cõi. Cảnh 5, gậy tre đánh tan giặc. Đang đánh giặc thì roi sắt gãy, Gióng nhổ bụi tre bên đường, tiếp tục quật giặc tan tác, quân ân dẫm đạp lên nhau tháo chạy hỗn loạn. Roi gãy rồi, vậy thì tre cũng thành vũ khí. Đây rồi, mấy bụi tre bên đường cũng đủ để ta quật cho lũ giặc tơi bời. Hãy xem, ta đến đây, chúng bay chạy đằng trời. Chạy mau, hắn không phải người thường, đó là thần linh hiển thế. Chạy mau, mau, chạy. Cảnh 6, bay về trời vinh danh thánh Gióng. Sau khi đuổi hết quân giặc ra khỏi bờ cõi, thánh Gióng phi ngựa lên núi Sóc, cởi giáp rồi bay về trời. Vua nhớ công ơn, không biết lấy gì đền đáp, phong là Phù Đổng Thiên Vương và lập đền thờ ngay ở quê nhà. Hiện nay vẫn còn đền thờ ở làng Phù Đổng, tục gọi là làng Gióng. Mỗi năm đến tháng 4 làng mở hội to lắm. Người ta kể rằng những bụi tre đằng ngà ở huyện Gia Bình vì ngựa phun lửa bị cháy mới ngả màu vàng óng như thế, còn những vết chân ngựa nay thành những hồ ao liên tiếp. Người ta còn nói khi ngựa thét lửa, lửa đã thiêu cháy một làng, cho nên làng đó về sau gọi là làng cháy. Thánh Gióng người con ưu tú, anh hùng của đất Việt, muôn đời ghi nhớ. Trẫm phong là Phù Đổng Thiên Vương và lập đền thờ, hương khói muôn đời. Thánh Gióng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế.